Chào mừng các bạn đến với podcast của Delta MV, Delta MV Insight Bites. Quyên là lead consultant của Delta MV, cũng là host của chuỗi series chia sẻ insight về thị trường y tế tư nhân. Thì trong tập trước là Hà và Phương cũng là consultant của Delta MV, cũng chia sẻ rất là nhiều insight về những cái yếu tố thúc đẩy sự tăng trưởng của y tế tư nhân, cũng như là sự kỳ vọng của bệnh nhân về tại sao họ lại chọn khám chữa bệnh ở các cơ sở y tế tư nhân. Thì trong tập này thì chúng ta cũng sẽ tìm hiểu sâu hơn những cái yếu tố định hình và các cơ sở y tế tư nhân họ đang cạnh tranh như thế nào. Thì Hà và Phương có thể chia sẻ với lại chị Quyên là đâu là những cái nhân tố mà quyết định hình cái cuộc chơi y tế tư nhân này? Khi mà nói đến mảng y tế thì chắc chắn mình không thể để bỏ qua một cái nhân tố rất là quan trọng, đấy là bác sĩ được. Tại vì mình thấy là thứ nhất là ở Việt Nam ấy, bác sĩ sẽ là cái người mà ảnh hưởng đến hầu hết những cái quyết định liên quan đến thuốc. Thứ hai nữa là họ không chỉ có ảnh hưởng đến những quyết định liên quan đến thuốc mà họ còn có ảnh hưởng ở nhiều kênh khác nhau từ công sang tư nữa. Hà có thể giải thích nhiều hơn về, gọi là, chị đang hiểu là cái này là một cái ảnh hưởng đa kênh, đúng không? Thì Hà có thể giải thích nhiều hơn về, ảnh hưởng đa kênh là như thế nào? Những cái năm gần đây này thì tụi em thấy có một cái xu hướng, bọn em quan sát thấy có một cái xu hướng mới, giữa cái cách làm việc của bác sĩ. Bọn em gọi xu hướng đấy là xu hướng bác sĩ chạy xô. Tại vì mình thấy là bác sĩ không chỉ là làm việc tại bệnh viện công, mà bác sĩ còn làm việc ở các kênh khác nhau nữa. Các kênh nha chị, tức là họ không chỉ là làm việc ở một kênh tư mà có thể họ làm việc ở rất nhiều kênh khác nhau. Sáng thì mình thấy bác sĩ này là ngồi ở bệnh viện công nhưng mà có thể là sau giờ làm là bác đã là một chủ của một phòng mạch tư rồi. Hoặc là cuối tuần là mình thấy là bác sĩ đang ngồi ở một cái phòng khám tư nhân hoặc bệnh viện tư nhân nào đấy khác rồi. Chị thấy bác sĩ rất là bận rộn, là một con người rất là bận rộn, thì cái xu hướng chạy xô này nè nó có phổ biến? Không phải là phổ biến đâu chị, mà là rất phổ biến luôn á chị. Tại vì khi mà em đi hỏi bác sĩ nha, em hỏi là "Ủa, cái việc mà mình làm việc ở những cơ sở khác như vậy á, thì nó có phổ biến ở bệnh viện của bác không?" Bác nói là "Đồng nghiệp tôi ai cũng làm hết." Xong rồi tụi em cũng, kiểu là, tụi em muốn có một cái data nó rõ ràng hơn, thì tụi em cũng có đi phân tích thử dựa trên cái số liệu từ, bảo hiểm xã hội cũng như là từ Sở Y tế. Thì tụi em thấy là ở một số bệnh viện ở Thành phố Hồ Chí Minh, kể cả công và tư luôn, thì nó có đến là hơn 40% là các bác sĩ ở đây đang làm việc tại nhiều kênh khác nhau. Thì cái xu hướng này nó không chỉ ở bệnh viện công mà nó cả ở các bác sĩ ở bệnh viện tư luôn đó chị. Cái này dẫn đến một cái câu hỏi làm chị rất là tò mò, đó là cái động lực nào để khiến bác sĩ có thể chạy được nhiều show như vậy? Em nghĩ là tiền thôi, Phương, đúng không? Thực ra thì bác sĩ cũng chỉ là một con người giống như mình thôi và họ bị tác động bởi rất nhiều yếu tố khác nhau khi mà mình nói đến việc là họ đi làm thêm ở nhiều kênh để họ kiếm thêm tiền. Nhưng mà nhìn về khía cạnh phân tích hành vi ấy, thì mình sẽ thấy là họ không chỉ tập trung vào tiền ở hiện tại mà họ còn tập trung vào tiền ở tương lai nữa. Bọn em hay nói là money now, money future. Bây giờ bạn làm việc ở nhiều kênh thì tức là mỗi tháng là bạn sẽ có thêm thu nhập rồi. Tuy nhiên thì tại sao mà người ta làm ở kênh công rồi người ta vẫn phải làm ở kênh tư nữa, họ kiếm thêm tiền. Và họ muốn là họ giữ cái vị trí của họ ở các bệnh viện công để họ kiếm thêm những cái cơ hội phát triển về sự nghiệp của họ, họ xây dựng tên tuổi danh tiếng của họ, phát triển thêm cái tập bệnh nhân của họ và họ tìm kiếm những cái cơ hội mới liên quan đến nghiên cứu, liên quan đến giảng dạy. Và những cái thứ đó sẽ giúp cho họ xây dựng cái danh tiếng của mình ở tương lai, kiếm thêm thu nhập từ những cái nguồn khác. Bên cạnh đấy thì những cái lý do đơn giản khác nữa thôi, ví dụ như là tôi muốn cân bằng giữa công việc và cuộc sống, work-life balance. Tôi làm việc ở bệnh viện công thì tôi không được cái work-life balance đấy và tôi chưa cảm thấy là thỏa mãn lắm. Nên là tôi làm việc ở kênh tư để tôi có thể là thực ra là làm việc kênh tư rất là dễ, tại vì chỉ có thể đăng ký cái lịch làm việc của mình và cái khung giờ mình rảnh và cái ngày mình rảnh. Thứ hai nữa là ở các kênh tư ấy, giúp họ có một cái sự thỏa mãn, gọi là professional satisfaction. Là khi mà tôi làm việc ở kênh tư, tôi có nhiều cái thời gian để tư vấn cho bệnh nhân hơn, để trò chuyện với bệnh nhân hơn, cái việc đấy khiến cho bệnh nhân cảm thấy thoải mái hơn, tôi cũng cảm thấy thoải mái hơn. Tại vì cái việc điều trị của bệnh nhân trở nên tốt hơn thì tự nhiên tôi cảm giác là tôi cũng là một người bác sĩ tốt, tôi đang làm rất tốt việc của mình. Và ở các kênh tư thì họ còn có cái cơ hội để tiếp cận với những cái, gọi là, công nghệ tiên tiến, những cái điều trị mới nhất nữa, mà ở kênh công không thể nào mà đem đến cho họ được, tại vì mình có những cái giới hạn nhất định về thầu, về chính sách. Wow, chị thấy là cái bức tranh mà mình phân tích về là những cái yếu tố thúc đẩy bác sĩ chạy xô nó không đơn giản chỉ là một màu, hai màu mà nó rất là đa sắc màu. Và hồi nãy Hàm nói một cái ý rất là hay, có nghĩa là cái con đường sự nghiệp của bác sĩ, thật ra bác sĩ là một người suy nghĩ rất là chiến lược nha. Có nghĩa là tôi đi làm ở viện tư nhưng mà tôi tìm kiếm một cái sự an toàn nào đó, và bệnh viện công có thể là một cái nấc thang trong cái sự nghiệp của tôi. Khi nãy chị Uyên có nói về cái nấc thang sự nghiệp á, thì nếu như mà mình so sánh nha, thì mình có thể thấy một cái điều là ở Thành phố Hồ Chí Minh á, ở trung tâm thành phố sẽ là những cái phòng mạch tư của các bác sĩ là, kiểu, có nhiều kinh nghiệm hơn, những người mà có thể, gọi là, người ta đã đến gần như là những cái nấc thang cao nhất trong cái sự nghiệp của người ta rồi.
tại vì người ta đã xây dựng được cái danh tiếng và người ta đã có một cái lượng bệnh nhân ổn định. Ngược lại, đối với những cái bác sĩ trẻ, những người mà mới bắt đầu bước vào con đường sự nghiệp của mình, những người mới bắt đầu những cái bước chân đầu tiên, thì người ta sẽ khó có thể mà cạnh tranh được với những cái bác sĩ mà người ta đã có nhiều kinh nghiệm. Cho nên là người ta có một cái xu hướng mới là người ta sẽ bước ra những cái khu vực vùng ngoại ô, hoặc là người ta đến những cái tỉnh lân cận thành phố Hồ Chí Minh để người ta, một là người ta mở phòng khám tư của riêng người ta, hai là người ta sẽ cộng tác với những cái phòng khám tư nhân ở đó để người ta bắt đầu người ta xây dựng cái chỗ đứng của riêng mình, cái tệp bệnh nhân của riêng mình. Tụi em cũng có làm một cái khảo sát nhỏ, tụi em có thấy là những cái số lượng phòng khám tư nhân á, ở các tỉnh lân cận thành phố Hồ Chí Minh như là Bình Dương, Tiền Giang này kia thì nó đã tăng lên gần hơn 40% luôn á chị. Em còn nhớ mãi một cuộc nói chuyện với một anh bác sĩ, anh ấy là bác sĩ Nhi. Anh ấy có nói một câu rất là hay, anh ấy nói là em ơi, bây giờ anh phải ra ngoài ngoại ô thôi, chứ ở trong thành phố nhiều phòng mạch của các thầy cô lớn của anh không cạnh tranh nổi. Em nhớ mãi tại vì là cái đấy nó là một sự thật rất là đúng nhưng không phải ai cũng dám nói ra. Thì những cái bác sĩ trẻ họ gặp nhiều những cái cản trở cũng như cái khó khăn khi mà họ mới bắt đầu cái sự nghiệp của mình. Và em nghĩ là cái việc mà công ty dược ấy nên để ý đến những cái phân khúc bác sĩ mà mình sẽ đánh vào ấy, nó cũng rất là quan trọng để mình đưa ra được cái chiến lược phù hợp với từng đối tượng. Hà chia sẻ về cái sự dịch chuyển của các bác sĩ trẻ, các bác sĩ gọi là ít kinh nghiệm hơn ra vùng ngoại ô, chị thấy chị có thể gọi cái này là cạnh tranh về mặt địa lý. Thế thì ngoài yếu tố này thì những cái kênh khám chữa bệnh tư nhân hiện nay họ còn cạnh tranh về những cái khía cạnh nào nữa? Khi mà nói đến marketing thì mình sẽ có nói đến hai cái yếu tố chính, hai cái mục tiêu doanh nghiệp chính. Thứ nhất là làm sao để mình có thêm khách hàng mới. Thứ hai là làm sao để mình có thể giữ chân được khách hàng cũ. Trong bối cảnh y tế thì mình sẽ thay chữ khách hàng bằng bệnh nhân. Qua những cái số liệu mà tụi em có làm nghiên cứu ở những cái nghiên cứu trước đây thì tụi em thấy là có một cái xu hướng là họ mở rộng cái danh mục dịch vụ của họ để họ có thể tạo thêm một cái nguồn thu nhập mới cho cái kênh khám bệnh của mình, cũng như là họ giữ chân được khách hàng mới, khách hàng cũ, giống như kiểu là một cái gọi là gì nhỉ, một cái giá trị cộng thêm cho những cái khách hàng cũ của mình. Từ những tập trước có vẻ như là mình chưa đề cập đến cái vấn đề này, nhưng mà mình sẽ làm rõ hơn một chút các kênh khám chữa bệnh tư nhân hiện tại. Thì tụi em đang xác định là có 3 kênh. Thứ nhất là phòng mạch tư này, là được sở hữu bởi một bác sĩ vận hành cái phòng mạch tư đấy. Thứ hai là phòng khám tư, và thứ ba là bệnh viện tư. Thì phòng khám tư và bệnh viện tư sẽ là cái mô hình khám chữa bệnh tư nhân mà được sở hữu bởi doanh nghiệp. 3 mô hình khám chữa bệnh này hiện tại họ đều thêm cái dịch vụ cộng dồn vào là dịch vụ khám chữa bệnh từ xa này, rồi dịch vụ thăm khám tại nhà này. Ở đâu đó thì ở các bệnh viện tư và các phòng khám tư nhân thì họ có thêm dịch vụ nữa là lấy mẫu xét nghiệm tại nhà nữa. Cái dịch vụ thì nó giống nhau nha chị, nhưng mà cái mô hình vận hành của mỗi cơ sở khám chữa bệnh thì nó lại khác nhau. Với lấy ví dụ cụ thể như là khám chữa bệnh từ xa đi, với phòng mạch bác sĩ đi, thì thăm khám chữa bệnh từ xa ấy, nó là một cái mô hình không chính thống. Tại sao em lại nói không chính thống? Tại vì là hiện tại các bác sĩ chỉ đang sử dụng cái dịch vụ này để mà giữ chân những cái bệnh nhân của mình thôi. Nó giống như kiểu là một cái giá trị cộng thêm tại phòng mạch. Khi mà bạn đi khám tại phòng mạch ấy, thì bạn sẽ được chăm sóc, sẽ được theo dõi liên tục. Khi mà bạn có vấn đề gì thì bạn nhắn tin cho bác sĩ. Bác sĩ sẽ giải đáp cho bạn về thuốc, về những cái triệu chứng của bạn, xem bạn có nên đến phòng khám hay không. Nếu như bác sĩ thấy cái bệnh ấy nhẹ thì bác sĩ có thể để bệnh nhân ở nhà và uống thuốc theo bác sĩ kê đơn qua cái nền tảng đấy được. Nhưng mà thông thường những cái nền tảng mà bác sĩ sử dụng để mà thăm khám chữa bệnh từ xa ấy, nó rất là đơn giản, nó chỉ là cái nền tảng nhắn tin thôi, Zalo, Facebook, Messenger, Viber, hết. Còn ở phòng khám tư nhân hoặc là bệnh viện tư ấy, thì họ sẽ vận hành nó chỉnh chu hơn, bởi vì là cái mục đích của họ là tạo nên một cái nguồn thu nhập mới. Họ sẽ trả tiền cho bệnh nhân mà thăm khám bệnh từ xa, họ có một cái nền tảng riêng để họ tham vấn cho bệnh nhân có thể đặt lịch trên cái nền tảng đấy. Và cái việc mà họ làm như thế này là để họ có thể tiếp cận đến một cái tệp bệnh nhân rộng hơn, không chỉ là bệnh nhân ở thành phố có điều kiện đến cái nơi gần cơ sở khám chữa bệnh nữa, mà kể cả những cái bệnh nhân ở tỉnh. Đối với hai cái mô hình khá là mới mẻ ở Việt Nam, đó là thăm khám bệnh, chữa bệnh từ xa và thăm khám tại nhà, thì chị cũng đang rất là muốn biết là có những cái thách thức, có những cái khó khăn như thế nào khi mà các kênh cơ sở khám chữa bệnh tư nhân này vận hành hai cái mô hình này. Như chị Hà có chia sẻ thì cái việc mà mọi người làm thêm những cái dịch vụ này á, là một cái dịch vụ cộng thêm để mọi người có thể cạnh tranh nhiều hơn trong cái thị trường y tế Việt Nam, cho nên là nó cũng chỉ mới xuất hiện trong những năm gần đây thôi. Thì cái việc này á, khiến cho nó là vẫn còn những cái vấn đề khó khăn liên quan làm sao để vận hành một cách hiệu quả nhất. Về thăm khám tại nhà nha, thì cái dịch vụ này á, là một trong những dịch vụ mà mang lại lợi nhuận rất là cao cho bác sĩ, nhưng mà bác sĩ lại có cái nguồn bệnh rất là giới hạn. Tại vì á, mỗi lần chi phí cho mỗi lần thăm khám tại nhà thì có thể dao động từ 500.000 cho đến 2 triệu lận. Là mà nó tùy thuộc vào những cái xét nghiệm kèm theo hoặc là những cái dịch vụ khác kèm theo khi mà người thăm khám tại nhà. Tuy nhiên nó chỉ giới hạn ở cái tệp bệnh nhân là những bệnh nhân đã quen biết, quen thuộc với bác sĩ rồi thôi. Tại vì
đa phần những cái bác sĩ ở phòng mạch tư mà người ta thực hiện cái mô hình, cái dịch vụ thăm khám tại nhà á, thì là người ta chỉ tự vận hành cái dịch vụ này thôi mà không có thông qua một cái hệ thống bài bản nào hết. Nên là người ta không biết cách như thế nào để có thể mở rộng được cái tệp bệnh nhân của mình. Còn đối với khám chữa bệnh từ xa thì đây là một cái dịch vụ mà có một cái tệp bệnh nhân rất là lớn luôn. Tuy nhiên thì nó lại không có mang lại một cái lợi nhuận nào cho bác sĩ hết. Tại vì theo như có một cái anh chia sẻ với em á, thì là anh bác sĩ đó nói với em là có đến 80% các bệnh nhân mà đến khám với anh tại phòng mạch tư là sẽ được anh theo dõi thông qua thăm khám từ xa. Tuy nhiên thì anh cũng như những cái bác sĩ khác thì vẫn chưa biết làm sao để tính phí những cái dịch vụ này một cách hợp lý hết, mà ảnh chỉ đang thực hiện như là một cách để chăm sóc bệnh nhân, theo dõi bệnh nhân lâu dài thôi. Thì đó là những cái khó khăn của từng kênh. Và em thấy có cái điểm chung về những cái khó khăn của cả hai kênh này á, là cả hai kênh này đang thiếu đi một cái mô hình cấp phát thuốc phù hợp. Tại vì mọi người chỉ đang dừng lại ở cái việc tư vấn hoặc là thăm khám. Mọi người không biết làm thế nào để có thể cấp phát thuốc trực tiếp đến tay bệnh nhân mà vẫn đảm bảo được chất lượng thuốc và cũng như là có thể là mang đến cái sự thuận tiện cho bệnh nhân. Thì em nghĩ đây là những cái vấn đề mà các công ty dược có thể hỗ trợ các bác sĩ trong việc là làm sao để có thể vận hành những cái dịch vụ này tốt hơn. Phương nói với một cái ý rất là hay, đó là rõ ràng mình nhận thấy là một cái sự gọi là cái nhóm bệnh nhân rất là tiềm năng cho cái kênh khám chữa bệnh từ xa, và nhu cầu mình đã có, các bác sĩ hiện tại là cũng đã thực hiện rồi, thì trong tương lai nó sẽ phát triển. Và cái pain point lớn nhất hiện nay đó là làm sao để giúp các bác sĩ cấp phát thuốc đến bệnh nhân, không chỉ là khám mà còn là kê đơn nữa. Thì chị nghĩ đây là một cái ý rất là quan trọng để cho các công ty dược họ chú ý, và làm sao họ có thể là giúp bác sĩ solve được cái pain point này. Sau cái buổi nói chuyện ngày hôm nay thì chắc là cái ý lớn nhất mà mình thấy là các công ty dược nên để ý tới là để mà thành công ở những cái kênh tư ấy thì có lẽ là không chỉ cần những cái hỗ trợ đơn thuần, những cái tương tác đơn thuần, mà cần phải để ý những cái kênh, những cái môi trường mà bác sĩ làm việc. Đấy là một cái biến số mà sẽ thay đổi đến cái hành vi kê đơn của bác sĩ. Và mình nên xem xét xem mà ở những mỗi kênh mà bác sĩ làm việc ấy, thì nó sẽ có những cái pain point gì, và công ty họ có thể đưa ra những cái hỗ trợ gì phù hợp để giúp bác sĩ, để cầm tay bác sĩ vượt qua những cái khó khăn ở những nơi làm việc của họ. Thì cái này nó sẽ ảnh hưởng rất là lớn về cái hệ thống phân loại bác sĩ hiện tại của các công ty dược. Nó chỉ không phải là dựa vào cái số lượng bệnh nhân của bác sĩ, dựa vào nơi làm việc chính của bác sĩ, mà bác sĩ có thể làm việc rất là nhiều nơi, bác sĩ làm việc đa kênh, và làm sao các công ty dược có thể là có một cái bộ tiêu chuẩn nó chuẩn chỉnh hơn để có thể phân loại đúng và đủ. Thì tới đây cũng là kết thúc cho cái buổi chia sẻ ngày hôm nay. Thì cảm ơn Hà và Phương rất là nhiều. Trong tập kế tiếp thì chúng ta cũng sẽ cùng thảo luận xem là trong 3 cái kênh khám chữa bệnh tư nhân thì cái kênh nào là cái kênh tiềm năng nhất. Cảm ơn Hà và Phương.